Mày chắc lâu rồi chưa vệ sinh giặt lạnh đúng không? Lâu rồi. Thế lên xe ta bị ho đấy. Phải. Đây, đúng không? Trong khi đấy lên xe con đéo gì nhà Verita đông bảo như kiểu có mùi chuột chết con mẹ. Xong bây giờ hôm nay đang vệ sinh kìa.
Thích ăn tốt quá nhưng mà sợ phải sửa. Nhưng mà làm gì đâu bạn Ngọc. Đang nghĩ định mấy chắc đèo đấy. Dưới anh Nhật rồi, anh Nhật bảo xe cũ anh không chơi. Thì anh đang chơi xe đéo gì này. Ông ý anh thì đéo thích Hyundai kìa, nghe thương hiệu nó không sang, hiểu không? Lời nó sang, nó là Chitler. Chitler là sang. Mẹ bọn Hyundai sắp làm xe đua mẹ 24 Le Mans nữa rồi kìa. Hyundai á? Chê chúng nó. Từ copycat rồi thành real man. Làm xe mà chạy 24 Le Mans được thì chứng tỏ mẹ chị Sa đỉnh, chị Sư đỉnh phết đấy. Ôi mẹ 24 Le Mans máy dầu. Máy 2 chấm Santa Fe 2.2D. taxi. Có thông tin mới rồi kìa. Vin làm khu bên này. Đây bắt đầu từ đây. Vin mà có chung cư ở đây mua cũng được. Ở chung cư ở Vin chắc thích hơn Mic. Nhưng mà Mic thì nhìn được hồ. Tao vote tao sẽ mua của Mic. Qua có vụ gì ở đây đông. Bán mít này. Ui, ta đang nhìn thấy tương lai của Smart City 2. Đi thẳng không? Thấy em đi zip mình có định thọt chân xuống rồi mà bỏ thế. Đi thọt xong chắc ai tập trung mẹ đầu đất. Bánh dày mà. Nuôi gài cầu chậm lên được không? Sao lại được. Thử đâu biết. Nhưng hơi nhục thôi. Tự thấy xấu hổ. Chưa hả? Chợ 5 giờ cơ. Lô ốc mà. Chỉ 350 cành hiệu ứng như là 3.500 cành.